Mr. Temple. Sinh ra ở Nga Mạnh nhỉ? Vâng, cháu sinh ra ở Nga. Bị áp xong rồi. 50 năm giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước. Các bạn trẻ xem là các bạn có biết một chút thông tin gì về lịch sử Việt Nam. Hello mọi người, mấy ngày nay mình chưa có chuyến đi thiện nguyện nên là buổi hôm nay mình sẽ đến gặp một người bạn. Hôm nay mình sẽ đi tập và lên phố chơi. Hello Misa. Hello chú. Hello. Welcome. Ok. Đây là ông bạn của mình. Xin chào mọi người. Cháu chào tiếng Nga đi giờ. Здравствуйте, меня зовут Có Мать. Я из России. Có nghĩa là xin chào mọi người. Mình tên là Mạnh. Vâng. Ok. Bây giờ thì hai chú cháu mình sẽ đi tập. Hôm nay là lịch tập gì của cháu? Cháu á? Cháu phải tập vai. Rồi, thế buổi hôm nay mình sẽ cùng Mạnh tập vai. Mình cũng nghỉ, vừa rồi mình bận đi khá là nhiều, đi quay khá là nhiều. Cũng nghỉ mất gần 2 tháng. Thế à? Chú giảm cân đấy, chú xuống chắc khoảng 7-8 cân gì đấy. Cháu nhìn chú có nhỏ đi không? Nhỏ nhỏ đấy. Nhỏ nhỏ đấy. Đấy, giảm cân đâu có khó đâu. Chú trêu ấy. Ok, bây giờ chú cháu mình đi nhá. Đồ nghề thì hai chú cháu chuẩn bị hết rồi. Đây. Rất là đầy đủ. Xong rồi xuống dưới này chú mua nước dừa nhá. Cháu có mang bình nước không? Có thể mang một cái bình vừa vừa đi. Chú cũng mang một cái. Chú mua nước dừa xong rồi hai chú cháu mình uống. Bình shaker cũng được. Thôi đi, chú cháu mình đi. Ok. Let's go. Mọi người cũng khá là bất ngờ khi mà mình sử dụng đồng hồ mà có thể đi thang máy được, nhưng mà cái tính năng này thì nó có từ rất là lâu rồi. Giới thiệu với mọi người một chút, Mạnh sinh ra ở Nga Mạnh nhỉ? Vâng, cháu sinh ra ở Nga. Năm nay là cháu bao nhiêu tuổi? Hôm nay cháu 22 tuổi. 22 tuổi. Thế là bố mẹ sang bên đó làm việc, sinh sống và làm việc ở bên Nga. Vâng. Và sinh ra cháu ở đấy. Nhà Vâng. cháu có mấy anh chị em? Nhà cháu chỉ một mình cháu thôi. Ở bên Nga thì thường thì thanh thiếu niên nếu mà khi mà đến tuổi thì Vâng, thì sẽ gọi đi nếu mà không đi đại học thì sẽ gọi bắt đi lính. sẽ đi lính. Vâng. Và nhất là trong cái thời gian mà đang có chiến tranh. Đấy thì cũng kiểu gì cũng gọi đi nhau. Đúng rồi. Tại thiếu người mà. Đúng rồi. Lúc đầu Mạnh về thì tiếng Việt của Mạnh cũng chưa được thì gọi là thành thạo lắm nhỉ. Và lúc đấy cháu phải học tiếng Việt cơ. Đó. Còn phải học tiếng Việt nữa. Còn ở bên Nga thì bố mẹ vẫn vẫn dạy. Đúng rồi, vẫn nói, vẫn dạy tiếng Việt cho Mạnh. Bố mẹ bảo là ra ngoài thì muốn nói tiếng gì thì nói, nhưng mà về nhà thì phải nói tiếng Việt. Đúng rồi. Vâng. Mình phải gìn giữ cái ngôn ngữ, cái bản sắc văn hóa của quê hương đất nước của mình.
Đây rồi, chỗ sang đường đây rồi. Đi, chú cháu mình sang đây. Cái số mà chú quay ở trên Lai Châu ấy, Vâng. cái bạn khuyết tật ấy, streamer khuyết tật đấy, Vâng. số đấy là chú đi mất 3 ngày 2 đêm. Đấy. Thế chú ở lại nhà bạn đấy à? Chú ở lại nhà bạn đấy một đêm. Xong rồi chú lên thăm nhà cô hiệu trưởng trường tiểu học bán chú Giang Ma ở trên đấy, ăn cơm với cả chú ở lại trên đấy một đêm. Xong sáng hôm sau chú mới về Hà Nội. Quay cái số đấy thì mất 3 ngày 2 đêm. Quãng đường di chuyển là gần 1000 km rồi. Đi bằng xe khách giường nằm. Còn edit nữa. Đúng rồi, còn thời gian về để edit. Xong up lên YouTube mất khoảng 3 ngày nữa. Cái 1 tuần thôi. Mất gần 1 tuần, cũng mất thời gian. Bây giờ chú cháu mình sẽ đi lên đây tập. Let's go tập. Let's go. Hai chú cháu mình giờ tập xong, giờ đi thay đồ, tắm rửa này, chuẩn bị đi ăn cơm. Bây giờ chuẩn bị đi ăn. Ở trong này có đồ ăn healthy, yên tâm. Bây giờ mình sẽ đi ra khu vực có đồ ăn chín. Đấy, cháu cứ chọn đấy. Gỏi gà. Không ghi calo nhỉ chú? Hai chú cháu vừa chọn đồ ăn xong. Sắp được ăn rồi. Đây là đồ ăn hôm nay của hai chú cháu mình. Đơn giản thế thôi. Đơn giản. Nói chung là cũng không phê gì lắm. Cơm, thịt gà, mì, thịt bò, mì cà ri thịt bò, 2 phần cơm cuộn, 1 phần gỏi cuốn, 1 hộp salad và 1 khay sushi. Rồi, ăn thôi Mạnh ơi. Này là bố cháu nấu. Cháu ăn phải. Ừ. Trong 3 tháng mùa hè đấy cháu giảm 15 cân cơ. Thế à?
Cái phần mình ăn chúng sẽ speed up xong rồi chuyển tiếng à? Thì cũng phải ăn hết thôi, không được bỏ phí, không được lãng phí. Các loại trái cây mà chín quá thì cũng không tốt, nó sẽ tạo ra rất là nhiều đường. Nhưng mà mình sẽ phải kiểm soát cái khẩu phần ăn của mình, hay còn gọi là macro ấy. Tức là để thay đổi mục tiêu về ngoại hình nhá. Đấy, ví dụ như là người cần tăng cân này, người cần giữ cân này, người cần giảm cân này. Nói chung là cái mục tiêu, gọi chung là cái mục tiêu của mỗi người thì mình cần phải xác định cái thể trạng người ta này, và việc tập luyện kết hợp với cả ăn uống khoa học. Đấy, cho từng cái cá nhân đấy. Hai chú cháu mình vừa ăn xong, bây giờ chuẩn bị lên xe để lên trên phố cổ chơi. Anh có chẳng tiền không em? Vâng, cho em lên Tràng Tiền anh nhé. Hai chú cháu mình định đi xe buýt nhưng mà do là tập với cả ăn xong cũng khá là muộn rồi. Bây giờ mình sẽ đi Grab lên trên đó. Ra Hồ Gươm thì cháu ra nhiều rồi, nhưng mà hôm nay được nghe sự của chú. Ok, chú sẽ giới thiệu cho cháu một số cái điểm tham quan. Hai chú cháu mình đang đi bộ ra đền Ngọc Sơn. Review cũng đẹp.
ngôi đền gần với cả tháp rùa, cũng có lịch sử lâu đời rồi. Thì ở đây là có cây cầu Thê Húc, biểu tượng của thành phố xung hẳn tháp rùa. Rồi bây giờ tôi sẽ đến đúng không? Ok, cháu đang đi vào cổng thì là sẽ có bên đây trái của cháu sẽ là tháp Bút. Đi từ cổng vào thì đây sẽ là tháp Bút và đài nghiêng. Tháp Bút nằm ở ngay phía cổng, được xây dựng vào năm 1865. Tháp cao 9 mét, dựng trên một gò đá. Đây, dựng trên một gò đá hộc, tượng trưng một ngọn núi có tên là Độc Tôn. Trên tháp thì có khắc 3 chữ này. Trên tháp có khắc 3 chữ Tả Thanh Thiên. Trên tháp có khắc 3 chữ Tả Thanh Thiên. Thì chỗ này là cái khu vực để thắp hương. Rồi đi qua tháp Bút, cháu sẽ nhìn thấy này, ở hai bên này là bảng rồng và bảng hổ này. Đây là bảng rồng, bên này là bảng hổ. Hai bên thì có câu đối bằng chữ nho. Câu đối bằng chữ nho này nói về việc học hành và thi cử. Đi qua bảng hổ và bảng rồng, mình sẽ đến một cánh cổng. Cánh cổng này dẫn mình vào cầu Thê Húc. Hai người ạ. Hai người. Rồi, cảm ơn. Xin mời. Cảm ơn chú. Mình đi về kia. Đây là cây cầu Thê Húc. Cầu Thê Húc này được sơn mát để sơn son, sơn màu đỏ mạnh nhá. Vâng. Cây cầu này có kiến trúc độc đáo, thường xuất hiện ở trên các con tem bưu điện. Đó. Cũng là cá vàng. Cũng là một trong biểu tượng của thủ đô Hà Nội. Gồm có tháp rùa, cầu Thê Húc. Ok, mình di chuyển tiếp nhá. Chỗ này là khu vực Đắc Nguyệt Lâu, tức là lầu Hứng Trăng. Lầu được thiết kế với mái vòm 2 tầng, gọi là Đắc Nguyệt Lâu. Có phù điêu với 2 bức tranh đắp nổi là bức Hoành Phi Long Mã, chính là bức này. Đấy, cháu nhìn này. Đấy. Bức Hoành Phi Long Mã. Bên này là bức Hoành Phi Thần Lạc Thư. Đó. Ở trong này xây dựng theo lối kiến trúc chữ Tam. Đó. Thì nó sẽ gồm có khu đền chính, có 3 nếp chính, gồm bái đường, trung đường và hậu cung. Bây giờ hai chú cháu mình đang vào tham quan khu đền chính. Lúc mình đến thì ở trong này bật nhạc rất là to. Buổi hôm nay đi vào cuối tuần nữa cũng rất là đông nên là âm thanh nó sẽ rất là ồn ào. Mong mọi người thông cảm. Ở trong này thì gồm có 2 tiêu bản cụ rùa. Cụ rùa ở bên ngoài là tiêu bản năm 1967, dài 2,1 mét. Và tiêu bản thứ hai là tiêu bản ở bên trong. Tiêu bản cụ rùa năm 2016,
nặng 169 kg, dài 2,08 m. Tiêu bản cụ rùa này thì đều được xử lý theo phương pháp nhựa hóa. Giật kìa. Giật chú kìa. Chứ ngồi đâu chiêu chiêu nhỉ. Hóa ra là được cái chứ. Sơ thử đi. Come si sta bene adesso, come quando in estate e come in verano. Bây giờ chú cháu mình sẽ đi ra cà phê Giảng. Cà phê Giảng. Sau đó mình đi điểm cuối cùng là Lăng Bác. Hôm nay đi bộ khá là nhiều. Hôm nay Mạnh sẽ được buổi cardio. Buổi cardio. Tầm 2 tuổi bắt đầu. Cardio Chắc là cứ được 10.000 bước nhỉ? thừa rồi không ạ? Đi từ chiều đến giờ. Và Mình sẽ đi từ giờ đến tối luôn. Hai chú cháu mình bây giờ đang ở khu vực mọi người hay gọi là hàm cá mập. Tòa nhà hàm cá mập. Trong này thì không còn gì cả. Các thương hiệu kinh doanh ở đây thì đã giải phóng hết rồi, dọn đi hết rồi. Tòa nhà này chuẩn bị tháo dỡ, trả lại mặt bằng cho thành phố Hà Nội. Bây giờ chị cháu mình đi tiếp nhá. Bây giờ mình sẽ đi ra chỗ cà phê Giảng, ngồi đó uống cà phê nghỉ ngơi một lúc. không xa nhà hát này. Ở đấy thì chỗ đấy nó gần nhà hát lớn luôn. Thế hả chú? Cứu tệ vãi. Đi đi. Hôm nay cũng mát trời Mạnh nhở? Vâng, mát ạ. Tối nay mát, không đến mức nóng lắm. Ban ngày thì nắng. Cô thấy không, buổi tối đẹp nhỉ? Ok, đi tiếp thôi Mạnh ơi. Coffee. Bây giờ chú cháu mình sẽ đi uống cà phê. Quán cà phê nổi tiếng kinh doanh của thành phố Hà Nội, đó là cà phê Giảng. Quán cà phê rất là lâu đời của ông Nguyễn Văn Giảng. Ui giời, đông quá rồi. Ông Nguyễn Văn Giảng, cha của ông chủ sở hữu cái thương hiệu quán cà phê Giảng này. Đây là địa chỉ số 39. Chú quảng cáo à? Không quảng cáo gì đâu. Quán cà phê này, cái thương hiệu này thì từ năm 1946 ông Ba Giảng giờ là ông pha chế ở cái khách sạn Sofitel Metropole Hà Nội.
sáng chế ra cái món cà phê trứng này. Thì đến Hà Nội thì gần như là ai sẽ đến quán cà phê này để thử một lần. Rồi bây giờ mình sẽ đi vào trong. Đi mạnh hơn. Let's go. Lối vào khá là nhỏ. Mình sẽ order đồ ở ngay dưới này luôn. Vâng. Cho anh 2 cà phê trứng nhé. Anh ngồi đây. Anh cứ lên rồi gọi đồ Lên trước trên đã. tầng nữa. Ở đây có mấy tầng em nhỉ? Dạ có 2 tầng ạ. Ok, cảm ơn. Hai chú cháu mình sẽ đi lên trên tầng. Chỗ này vẫn thế hay là thay đổi rồi chú? Chỗ này từ ngày xưa lâu rồi. Nó là đâu? Đây mình ở đây. Ngồi đâu cũng được. Ở đây chỉ có 2 tầng thôi. Đấy, ở đây. Không bên đi. Cho people. Bên Hai ngoài người có Rồi mình xuống bên kia bên này. Đây mình vào đây. Chơi cũng bảo rồi. Ok. Cao đây ạ. Cà phê ạ. Rồi anh cảm ơn. Quán cà phê ngày cuối tuần thì gần như là full chỗ ngồi, rất đông người và ồn ào. Clip mình sẽ tắt tiếng. Thì lúc này hai chú cháu mình đang nói chuyện về thủ đô Hà Nội, mảnh đất có bề dày lịch sử và lưu giữ được nét truyền thống cổ kính lâu đời. Và mình có kể với Mạnh về các cuộc kháng chiến chống giặc ngoại xâm của nhân dân Việt Nam, đặc biệt là cuộc chiến tranh với Mỹ kéo dài hơn 2 thập kỷ từ năm 1954 đến năm 1975. Đây là cuộc chiến kéo dài và khốc liệt, gian khổ của người dân Việt Nam chống lại đế quốc Mỹ. Và năm 1972 thì ở Hà Nội, Mỹ đã tấn công, ném bom bắn phá miền Bắc. Đặc biệt là người dân Hà Nội đã phải chịu mưa bom lửa đạn từ ngày 18 đến ngày 29 tháng 12, tức là trận chiến Hà Nội 12 ngày đêm, được mệnh danh là trận Điện Biên Phủ trên không. Thì người dân Việt Nam đã chống trả quyết liệt và buộc Mỹ phải ngồi vào vòng đàm phán và ký hiệp định Paris, hiệp định hòa bình với Việt Nam. Sau đó thì nhân dân Việt Nam tiếp tục đánh đuổi quân ngụy quyền Sài Gòn và giành độc lập ngày 30 tháng 4 năm 1975. Đây là một cột mốc lịch sử đối với người dân Việt Nam. Cái để đây nhưng mà khi có thể để riêng. Nhưng nào có phải tắt đi không? Phải tắt được không? Không, để đấy. Ở bên mình chỉ mặc thôi ạ. 40.000 một cốc. Vâng đúng rồi ạ. Ừ. 2 cốc rồi. Anh chuyển này nhá. Ở lại Một lần Em là cháu của ông Giảng. dạ vâng ạ. Thế bác là con trai của ông Giảng đúng không ạ? Ông Giảng ngày xưa là pha chế ở trong Metropole, khách sạn Metropole. Vâng. Bác là con út ạ. Thế ông Giảng là được mấy người con ạ? Bố tôi thì có 89 em. Ồ thế ạ? Vâng. Vâng. Tôi làm được cái gì? Đồ uống ngon quá bác ạ. Vâng. Cháu sẽ lên đây uống tiếp.
Vâng, vâng, vâng. Chào bác ạ. Vâng nhá. Dạ. Vâng, vâng. Cao thủ đá đi. Cao đá nhá. Cảm ơn anh mình ạ. Vâng. Hello. Sếp của sếp. いけしみ。どうも。 Bây giờ chú cháu mình đi lên thăm Lăng Bác nhá. Nhưng không vào trong được, chỉ ở ngoài. Ngoài. Bây giờ hai chú cháu mình đang ở trước lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Mình sẽ hỏi các bạn trẻ xem là các bạn có biết một chút thông tin gì về lịch sử Việt Nam hoặc là Chủ tịch Hồ Chí Minh không. Mạnh ơi, hồi cháu ở bên Nga ấy, thì cháu được được học lịch sử đúng không? Cháu học lịch sử của người Nga, cháu không học lịch sử. Nhưng mà Việt. trong nội dung lịch sử ở sách giáo khoa, ở chương trình giáo dục của trường học của Nga thì có đề cập gì đến chiến tranh ở Việt Nam không? Cũng vài lần. Nhưng mà khốc liệt nhất là cuộc chiến tranh với Mỹ. Vâng. Kéo dài hàng Cháu nhớ chú. mấy chục năm. Vâng. Chú chia sẻ một chút cái thông tin với cháu là về Chủ tịch Hồ Chí Minh. Bác Hồ ấy, hay gọi là Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước từ năm 1911 đến năm 1941, tức là 30 năm bác bôn ba ở nước ngoài để theo cái đường lối Vâng, cách mạng. cháu có xem ở trên mạng rồi. Đấy. Thì đến năm 1941 thì bác về lãnh đạo các cuộc kháng chiến chống Pháp chống Mỹ. Vâng. Thì bác Hồ là sinh ngày 19 tháng 5 năm 1890 và mất ngày mùng 2 tháng 9 năm 1969. Đấy. Thì năm 1945, tức là cái ngày lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 1945 thì Bác Hồ đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân chủ Cộng hòa. Đó. Thì đây là những cái dấu mốc lịch sử đối với đất nước dân tộc Việt Nam. Vâng. Giờ cháu sẽ tìm hiểu về Ok, tìm hiểu dần dần nhé. Và hai chú cháu mình cũng đi cả ngày rồi. Ngày cũng vui nhưng mà Hơi mệt đúng không? hơi mệt. Nếu mà không phải là người tập luyện thể thao thì Cũng không chịu được đâu. đi như hôm nay cũng khá là mệt đúng không? Vâng. Không có sức để đi nhỉ. Vâng. Vừa Còn mệt. đi tập nữa. Đúng rồi, lại còn đi tập nữa, tập gym nữa. Xong rồi lại đi bộ nhiều nhỉ. Vâng. Đi từ chiều. Tính ra thì là đi từ sáng, bắt đầu đi từ sáng. Vâng, đúng rồi. Thì đến tối muộn. Chắc về đến nhà hôm nay chắc phải 10:30. Sáng mấy giờ nhỉ? Sáng cháu với chú đi từ 9 giờ đúng không? Đi từ 9:30. Bây giờ là 10 giờ kém. 9 giờ 50, 10 giờ. Bây giờ chú cháu mình chuẩn bị về rồi. Và Lúc nãy buổi lên hôm nay sẽ kết thúc. Lúc nãy lên không kịp lễ hạ cờ. Uống cà phê lâu quá. Ngồi uống cà phê không để ý thời gian. Và